Nói gì thì nói, UAV đang là thứ vũ khí dân gian hiện đại, làm thay đổi luật chơi trên chiến trường. Và Nga, với sự giúp sức của người bạn khổng lồ phương Đông, Trung Quốc, đã biến món này thành bữa bối. Theo Reuters, từ quý 2 năm ngoái, các kỹ sư UAV Trung Quốc đã qua lại liên tục với nhà máy IMZ Kupol, nơi Nga sản xuất vũ khí. Họ không chỉ sang tư vấn, mà còn bắt tay chế tạo, thử nghiệm tận nơi. Cái bắt tay này không còn là buôn bán lặt vặt, mà là gom rơm dựng nhà, gắn bó tới mức chia sẻ nhân sự, chuyển cả vật tư qua Nga. Các lô hàng UAV tấn công do Trung Quốc sản xuất, đặc biệt từ hãng Sichuan AI Aviation Technology, được chuyển sang thông qua công ty quốc phòng Nga TSK Vector, vốn đang bị Mỹ và EU trừng phạt. Nhờ vậy, Nga có thể sản xuất hàng loạt UAV tầm xa kiểu Gavia, dựa trên mẫu Shahid của Iran, có thể bay tự động và bổ nhào phá mục tiêu chính xác như cắt lúa bằng máy gặt. Tình báo Ukraine ước tính Nga giờ tung ra khoảng 500 UAV tấn công tầm xa mỗi tháng. Đủ. Cứ thế, họ khiến Ukraine tốn đạn phòng không, cháy radar và rối ren khắp chuỗi hậu cần. Cái giá phải trả cho Kiev nặng như gánh rơm ướt, trong khi Nga chỉ tốn ít mồi câu. Tóm lại, Trung Quốc đang là người giữ lò nung cho Nga, tiếp sức để Moscow duy trì năng lực UAV và thực hiện những cuộc tập kích liên hoàn. Vậy tại sao lại chọn UAV để khiêu khích châu Âu? Câu trả lời đơn giản thôi. Thưa bà con, UAV rẻ, lại dễ chối. Một khi bị phát hiện, Nga có thể nói hỏng phải tôi, vì không ai chứng minh được chúng từ đâu bay tới. Giống như thả một con cá rô ra ruộng, lát nữa thấy mất đìa cá, ai mà bắt lên được. Nói cách khác, UAV chính là đòn thử nước của Nga. Nếu không ai dám phản ứng mạnh, thì Moscow biết đường bơi tiếp. Còn nếu bị phản công dữ, họ có thể rút lui và nói rằng tôi chỉ vô tình thôi. Cá lội nước đục, ai là người thả câu? Thưa bà con, chuyện UAV Nga bay lén vào trời NATO có vậy mà không đơn giản. Nó giống như cảnh ruộng nước lặng bỗng nổi bọt. Cá chưa thấy, mà người đã biết có tay thả mồi. Nga chọn UAV vì nó rẻ, dễ giấu tay, mà lại gây sợ. Một con UAV Lancet chỉ tốn vài ngàn đô, trong khi NATO phải tốn cả triệu đô để phóng một quả tên lửa đánh chặn. Giống như xách rổ đá chọi vào tổ ông đang nhiều hơn số đá còn lại. Nga biết điều đó. Họ hiểu rõ NATO bây giờ như nhà có hai người cãi nhau. Mỹ thì đang bận chăn trâu ở Trung Đông, còn châu Âu thì lo gặt mùa khô ở Ukraine. Nếu đụng nhẹ một cái, cả hai sẽ lúng túng không biết có nên đánh trả hay không.